Xin chào các bạn nha, mình đang có mặt tại trung tâm hội nghị thành phố mới Bình Dương. Hôm nay ngày 23 tháng 11, thành phố mới Bình Dương sẽ có tổ chức bắn pháo hoa. Bây giờ là gần 21 giờ rồi, chuẩn bị sắp bắn pháo hoa rồi các bạn. Đây phía ngoài đường là có mọi người đang chờ xem pháo hoa. Rồi mời mọi người cùng chút xíu nữa xem màn trình diễn pháo hoa nha.
Rồi hết rồi các bạn ơi. Rồi chúng ta đi về thôi. Cảm ơn các bạn đã xem video nha. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo của mình nha. Nhớ đăng ký kênh ủng hộ mình các bạn. Bye bye.